Vợ cả đã tìm được chỗ ở mới. Cô thu dọn hành lý, chuẩn bị rời đi. Người tốt không nỡ để vợ cả đi. Cô tủi thân bật khóc. Vợ cả bảo cô đừng khóc nữa. Cô chỉ ở ngôi làng gần đây thôi. Sau này rảnh, cô sẽ quay lại thăm người tốt. Bề ngoài, vợ cả tỏ ra bình thản. Nhưng trong lòng cũng rất buồn. Cô cũng không kìm được nước mắt. Dù sao họ cũng đã sống cùng nhau hơn 1 tháng. Giữa họ đã có tình cảm. Chia tay khó tránh khỏi đau lòng. Người tốt ôm con gái nhỏ vào lòng, vỗ về một lúc, rồi lại ôm chặt vợ cả. Cả hai không kìm được nước mắt, lại bật khóc. Có thể thấy họ thật sự có tình cảm. Nếu không vì cuộc sống ép buộc, họ đã không chia tay. Thời gian cũng đã đến lúc vợ cả phải rời đi. Cô tiếp tục thu dọn đồ đạc. Người tốt lại ôm lấy con gái nhỏ. Nói lời tạm biệt cuối cùng, người tốt nói với vợ cả, bảo cô mang theo sữa dê mới vắt, cho bọn trẻ bồi bổ sức khỏe. Vợ cả nói, sữa dê khó mang theo, nên để người tốt giữ lại bán lấy tiền. Nói xong, vợ cả xách hành lý, bước đi không quay đầu. Người tốt chạy theo giữ lại, mong cô ở lại thêm 1 ngày, để nói chuyện cho thỏa. Vợ cả hiểu tấm lòng đó, nhưng ý định giữ cô lại rất rõ. Chỉ để làm phô mai từ sữa dê hôm nay, rồi cho cô mang đi ngày mai. Vợ cả không đồng ý. Lý do rất đơn giản, điều kiện của họ cũng rất khó khăn. Sữa dê là nguồn thu duy nhất, đưa cho mình, không bằng để người tốt trang trải. Người tốt thấy vợ cả kiên quyết, cũng không ngăn cản nữa. Cô nhận lấy hành lý, muốn tiễn cô đoạn cuối. Người tốt xách hành lý, đến xe của nhiếp ảnh gia, đặt đồ vào cốp xe. Cô dặn vợ cả lần nữa, có thời gian nhớ quay lại thăm. Vợ cả gật đầu đồng ý. Nhiếp ảnh gia lái xe, đưa vợ cả rời đi. Một lúc sau, họ tới căn nhà từng thuê trước đây. Chủ nhà đã chờ sẵn. Chủ nhà rất vui khi gặp vợ cả, nói hoan nghênh cô quay lại. Vợ cả cũng bày tỏ lời cảm ơn và nhắc tới tiền thuê. Chủ nhà nói rất vui vì cô quay về. Lần trước đuổi cô đi là sai. Để xin lỗi, tôi chỉ lấy nửa tiền thuê. Vợ cả nói hiện chưa có tiền, xin khất vài ngày. Chủ nhà đồng ý, rồi đưa chìa khóa cho cô, bảo đưa bọn trẻ vào nghỉ ngơi trước. Vợ cả cuối cùng cũng có chỗ ở, không phải sống nhờ người khác nữa. Con trai lớn đã bị Soja mê hoặc. Hôm nay anh lại vào thành phố, mua lều cho bọn trẻ. Soja cầm lều với vẻ chê bai, bảo mua mấy thứ này vô dụng, thà mua thịt gà về còn hơn. Cô cần ăn gà để bồi bổ. Con trai lớn hứa lần sau sẽ mua. Soja bắt anh phải nhớ. Lời này bị ông bố chồng nghe thấy. Ông bảo Soja im miệng, hỏi sao con trai lớn phải nghe cô. Anh ấy không nợ cô thứ gì. Soja nói chỉ nhờ anh mua giúp, không bắt ông mua, nên ông không cần lo. Nói xong cô đi vào nhà. Con trai lớn nói với ông, anh sẽ không mua thịt gà cho Soja, bảo ông yên tâm. Ông bố chồng nói gần đây Soja rất lạ, bảo anh phải đề phòng. Con trai lớn nói với ông bố chồng rằng anh đã biết rồi. Soja đứng trong phòng khách gọi bà mẹ chồng, bảo bà bế xong sinh ra ngoài. Cô muốn dựng lều thử xem thế nào. Bà mẹ chồng bảo cô vào bế con. Soja không muốn bế. Cô nói với bà mẹ chồng, nếu bà không bế thì cô sẽ ném đồ. Bà mẹ chồng đành đồng ý. Soja lúc này mới xách lều ra ngoài. Cô còn thúc bà mẹ chồng nhanh lên. Thật đúng là ngang ngược. Soja ném lều xuống đất. Cô tỏ ra rất không hài lòng. Ông bố chồng nói lều mua cho Song Sinh dùng, bảo Soja đừng than vãn. Trước khi mở lều, ông bố chồng bảo Soja đi rửa tay. Soja rửa tay xong liền mở lều, rồi đặt Song Sinh vào trong. Ông bố chồng rất hài lòng. Ông khen con trai lớn, nói có lều rồi, Song Sinh sẽ không bị muỗi đốt. Con trai lớn cũng nói, anh mua lều là vì tốt cho con của Soja, bảo Soja đừng than nữa. Sau đó, bảo Soja mở chiếc lều còn lại, xem có hư hỏng không. Cả hai chiếc lều đều được mở, đặt Song Sinh vào thử, thấy không có vấn đề. Soja liền thu lều lại. Ông bố chồng hỏi sao lại cất đi. Soja nói hiện chưa có muỗi, để tối dùng sau. Cất lều xong, Soja bảo con trai lớn theo cô vào phòng, cô có chuyện muốn nói. Họ vào phòng ngủ. Soja nói với con trai lớn, muốn anh lại đưa cô đi dạo phố. Con trai lớn nói, hôm qua mới đi. Soja nói, hôm nay vẫn muốn đi. Cô không muốn.
ở nhà nhìn sắc mặt ông bố chồng và bà mẹ chồng. Đúng lúc họ đang nói, bà mẹ chồng từ ngoài bước vào. Xô ra vẫn thì thầm với con trai lớn, bảo anh hôm nay tiếp tục đưa cô đi. Con trai lớn nói, muốn đi thì phải có lý do, nếu không ông bố chồng và bà mẹ chồng sẽ nghi ngờ. Xô ra thúc giục anh bịa lý do nhanh lên, cô không muốn ở nhà. Nhìn sắc mặt bà mẹ chồng và ông bố chồng. Đúng lúc đó bà mẹ chồng bước vào. Bà hỏi con trai lớn, sao dạo này cứ ở cạnh Xô ra? Con trai lớn nói, bé trai hôm qua bị sốt, dù đã đỡ, nhưng Xô ra vẫn lo, nên nhờ anh bàn chuyện đưa bé đi khám. Bà mẹ chồng nói, nếu đi khám, thì bà và anh đi, còn Xô ra ở nhà làm việc. Nói rồi giật bé trai khỏi tay Xô ra, còn tiện tay đánh cô một cái. Con trai lớn thấy Xô ra bị đánh, liền cãi lại bà mẹ chồng, hỏi sao lại đánh Xô ra. Bà mẹ chồng nói bé bị bệnh, là do Xô ra không chăm tốt, đánh để cô nhớ lâu. Con trai lớn nói, làm vậy là sai, anh sợ bà lại ra tay, nên bảo Xô ra rời đi trước. Xô ra rời khỏi phòng. Bà mẹ chồng lại nói với con trai lớn, nói Xô ra tâm địa xấu, bảo anh đừng quá thân với cô, kẻo bị lừa. Con trai lớn nói, Xô ra chăm song sinh rất vất vả, anh giúp là chuyện bình thường. Hơn nữa Abu không có ở nhà, càng nên giúp cô chăm song sinh. Bà mẹ chồng nói, không cấm anh chăm con, chỉ không muốn anh thân với Xô ra. Nói xong bà hỏi, khi nào đưa bé trai đi khám? Con trai lớn thấy bà muốn đi cùng, liền mất hứng. Anh nói bé đã khỏe, không cần đi nữa, thời tiết quá nóng, bảo bà mẹ chồng tắm cho song sinh. Bà mẹ chồng nói việc đó là của Xô ra. Con trai lớn nói, Xô ra không biết tắm, nên nhờ bà mẹ chồng giúp, tránh để song sinh bị cảm. Nói xong bảo Xô ra chuẩn bị đồ. Xô ra thu xếp trong bếp, rồi mang đồ vào phòng ngủ, cùng bà mẹ chồng tắm cho song sinh. Con trai lớn rảnh việc, đi ra sân dạo, bị ông bố chồng gọi lại. Ông nói chân mình sắp khỏi, muốn ra ngoài trò chuyện với hàng xóm, nhưng râu quá dài, cần sửa lại, bảo con trai lớn lấy đồ và cắt tỉa giúp. Con trai lớn mang đồ ra, bắt đầu cạo râu cho ông bố chồng. Không biết ông sửa soạn kỹ thế là muốn đi gặp ai, trông có vẻ rất quan trọng. Con trai lớn đang cẩn thận chăm sóc ông bố chồng, giúp ông cắt tỉa râu. Rất nhanh đã cắt gọn xong. Ông bố chồng soi gương xem thử, trông rất hài lòng, nên bảo con trai lớn cất dụng cụ đi, rồi nói với anh, vài hôm nữa, ông sẽ vào thành phố cắt tóc, chỉnh trang lại cho đàng hoàng. Ông mới ngoài 60, không nên suốt ngày ở nhà, cũng nên sang nhà hàng xóm trò chuyện. Chân ông đã gần khỏi hẳn, trong lòng cũng bắt đầu có suy nghĩ. Bà mẹ chồng tắm xong cho song sinh, rồi quay sang dạy bảo Xô ra. Bà nói Xô ra quá lười, việc gì cũng bắt bà làm giúp. Bà già rồi, đáng lẽ phải nghỉ ngơi nhiều hơn, sau này mấy việc này Xô ra phải tự làm. Xô ra nói, song sinh còn nhỏ, một mình cô tắm không xuể, chỉ nhờ bà giúp chút thôi. Nói chưa mệt, thì bà sao biết không mệt, tuổi bà đã lớn, không thể so với cô. Bà làm cả buổi cũng đói rồi, bảo Xô ra mau đi nấu cơm. Nói xong bà đưa song sinh cho Xô ra. Xô ra giao lại song sinh cho bà mẹ chồng, rồi lấy lược đưa cho bà, nhờ bà chải tóc giúp. Đúng lúc đó, con trai lớn đi vào. Bà mẹ chồng liền nói với anh, bảo anh trông giúp song sinh. Con trai lớn nói, bọn trẻ không quấy, bà cứ trông là được. Bà mẹ chồng lại giục Xô ra đi nấu cơm. Xô ra nói, trong nhà chỉ còn mấy củ khoai, nếu bà đói, cô có thể luộc khoai cho bà ăn. Bà mẹ chồng nói, bà không muốn ăn khoai, bảo Xô ra làm món khác. Xô ra nói không còn gì, trong nhà chỉ có khoai thôi. Bà mẹ chồng bảo Xô ra ra vườn, hái cà chua và bí ngòi về. Xô ra đồng ý. Cô ra ngoài tìm ông bố chồng, nói bà mẹ chồng đói cần ăn cơm, bắt cô ra vườn hái cà chua. Cô sợ không phân biệt được, nên muốn con trai lớn đi cùng. Ông bố chồng nói, cà chua cũng không biết à, cô định bắt con trai lớn làm giúp sao? Xô ra nói, nếu không cho anh đi cùng, lỡ cô hái nhầm, rau chưa chín thì sao? Ông bố chồng biết Xô ra không rành, nên đồng ý cho con trai lớn đi cùng. Ông bố chồng còn dặn con trai lớn, phải trông chừng Xô ra, đừng để hái rau chưa chín. Xô ra rõ ràng cố tình, có mấy bà nội trợ không biết rau, họ tới vườn rau, Xô ra hái cà chua cắn thử, cờ chê cà chua không ngon, rồi tiện tay ném đi. Xô ra cầm cà chua đã hái, gọi con trai lớn đưa chậu lại, rồi bỏ cà chua vào chậu. Cô hỏi con trai lớn, anh có muốn nếm thử cà chua không? Con trai lớn nói, chưa có nước, đợi mang về rửa rồi ăn. Xô ra bảo anh đợi chút. Cô chọn quả cà chua to nhất, rửa sạch dưới vòi nước,
cắt cà chua làm đôi, đưa một nửa cho con trai lớn. Mối quan hệ giữa hai người dần mập mờ. Con trai lớn cắn thử, nói cà chua rất ngon. Soja nói đúng vậy, cà chua nhà chồng ngon hơn mua nhiều. Nếu anh còn muốn ăn, cô sẽ rửa thêm cho anh. Con trai lớn nói, muốn ăn thì tự rửa, còn phải làm việc tiếp. Soja thấy bí ngòi đã đậu quả. Cô nói muốn ăn bí, bảo con trai lớn hái giúp. Con trai lớn nói, bí còn nhỏ, hái bây giờ rất phí. Soja nói, cô cứ muốn ăn. Con trai lớn đành nghe theo Soja. Con trai lớn hái cho Soja, quả bí ngòi còn rất nhỏ. Làm xong việc này, Soja lại muốn ăn cà chua. Cô bảo con trai lớn rửa cho mình. Con trai lớn rửa xong đưa cho cô. Hai người vừa ăn cà chua, vừa trò chuyện trong vườn. Con trai lớn hỏi Soja có ăn ớt không. Soja nói, cô không ăn. Con trai lớn cầm ớt rửa sạch, rồi nếm thử một miếng. Anh nói với Soja là rất ngon. Soja đưa tay ra, cầm lấy quả ớt con trai lớn đã ăn. Cô nếm thử rồi kêu cay quá, còn trách con trai lớn lừa mình. Hai người trông như cặp tình nhân mới yêu, mải trò chuyện nên quên mất thời gian. Ba mẹ chồng ở nhà đợi không nổi, nên đi ra xem chuyện gì. Ba mẹ chồng thấy họ đang nói chuyện, liền cầm gậy đi tới. Bà định đánh Soja, con trai lớn vội ngăn lại, hỏi sao bà lại tìm Soja gây chuyện. Ba mẹ chồng nói, bảo Soja hái cà chua, mà lâu như vậy, rõ ràng là cố tình để bà đói. Con trai lớn nói, hái rau không dễ, không tin thì bà tự ra hái thử. Ba mẹ chồng không tin, lại cầm gậy định đánh Soja. Soja hoảng sợ ôm chậu bỏ chạy. Con trai lớn thấy Soja đi rồi, bảo ba mẹ chồng tự hái lấy. Rồi anh cũng bỏ đi. Con trai lớn vào sân tìm ông bố chồng, hỏi hôm nay bà mẹ chồng bị sao vậy. Soja làm việc suốt, bà vẫn tìm cách gây sự, nhờ ông bố chồng can ngăn. Nếu cứ tiếp tục bắt nạt Soja, thì rõ ràng là bà mẹ chồng sai. Đúng lúc họ đang nói chuyện, bà mẹ chồng đi vào, trên tay cầm cà chua chưa chín. Bà nói Soja hái toàn cà xanh, nói xong lại định đánh cô. Con trai lớn xông tới cản, giật cây gậy khỏi tay bà, còn trách bà không nên làm vậy. Con trai lớn hoàn toàn đứng về phía Soja. Anh đã bị Soja mê hoặc, lúc nào cũng bênh vực cô. Sau này chắc còn nhiều chuyện hay. Mọi người nghĩ sao? Vợ cả được nhiếp ảnh gia giúp đỡ, trở về căn nhà cũ. Em trai chủ nhà đã dọn đi. Dù nhà đã được dọn dẹp, nhưng vợ cả vẫn chưa hài lòng. Cô quyết định dọn lại từ đầu. Có thể quay về đây, thật sự nhờ công nhiếp ảnh gia. Anh đã giúp trả tiền thuê tháng đầu. Vợ cả lau dọn bếp, rồi quét dọn sàn nhà. Dọn xong mọi thứ, cô lấy lược ra, chải tóc cho hai con gái. Trong lúc chải tóc, cô hỏi về Abu, hỏi nhiếp ảnh gia có gặp không. Anh nói Abu chưa về, nhưng con trai lớn đã quay lại. Vợ cả hỏi lý do. Anh nói ông bố chồng bị ngã, chân tái phát, không đi lại được, nên gọi con trai lớn về. Vợ cả hỏi có nặng không. Nhiếp ảnh gia nói đã gần khỏi, bảo cô đừng lo cho nhà đó. Bây giờ bên đó rất rối, ở ngoài thuê nhà sẽ tốt hơn. Vợ cả quá hiền, bản thân còn chưa ổn, vẫn lo cho người khác. Nhiếp ảnh gia không nói chuyện Soja và con trai lớn, vì chưa phải lúc. Hai người mới chỉ có cảm tình, chưa đến mức quá sâu. Đợi mọi chuyện rõ ràng hơn, nói sau cũng chưa muộn. Nếu thật sự đến bước đó, vợ cả sẽ có lợi. Có khi không cần tranh nhà lớn, nhà cũng tự về tay cô. Người kể chuyện cũng ủng hộ, cứ để họ phát triển tự nhiên, đừng ai xen vào, cũng đừng nói cho ai biết. Vợ cả chải tóc xong cho con, rồi ngồi ngoài rửa chậu. Lúc rửa thì đàn gà con kéo tới. Vợ cả bắt một con lên xem, thấy chúng lớn hơn nhiều. Cô đã rời đi hơn 1 tháng. Gà con lớn rất nhanh. Có vẻ em trai chủ nhà cũng chăm tốt. Không chỉ gà, mà cả vịt con cũng vậy. Trong nhà đã hết bánh mì. Sáng nay, bà mẹ chồng bảo con trai lớn vào thành phố mua bao bột mì. Bây giờ, bà liên tục thúc giục Soja làm bánh mì. Soja tuy không cam tâm, nhưng cũng không dám phản kháng, bởi vì bà mẹ chồng rất khó đối phó. Bà nói đánh là đánh, hoàn toàn không nể nang. Bây giờ mọi sinh hoạt trong nhà đều dựa vào một người, đó chính là con trai lớn, con trai cả của ba mẹ chồng. Thậm chí Soja cũng muốn dựa vào anh,
Trong nhà thật sự quá hỗn loạn, bà mẹ chồng và Xô Gia mỗi người bận một việc. Bà mẹ chồng bắt đầu lên tiếng, bảo Xô Gia dừng tay lại, đến giúp bà đổ bột vào thùng nước. Xô Gia không chịu đi, cô nói mình đang lọc bột, hoàn toàn không có thời gian. Hai người vừa bất đồng liền xảy ra xô xát. Bà mẹ chồng đúng là kẻ gây chuyện, lúc nào cũng tìm ra cớ. Bà đánh Xô Gia một trận, nhưng Xô Gia vẫn không nhượng bộ, tiếp tục lọc bột, nhất quyết không qua giúp bà. Bà mẹ chồng cũng bó tay, chỉ còn cách tự làm. Một lúc sau, cả hai đều xong việc của mình. Bà mẹ chồng có thể nghỉ ngơi, nhưng Xô Gia thì không. Cô lại mang dụng cụ nhào bột đi rửa, rồi tiếp tục làm bánh mì để nhanh chóng xong việc. Xô Gia rửa xong chậu rồi vào kho, vừa ngồi xuống làm việc, bà mẹ chồng đã cầm gậy bước vào. Xô Gia thấy gậy thì rất sợ, vội nói mình không hề lười biếng. Bà mẹ chồng nói từ bây giờ, việc làm bánh mì giao cho cô hết, bà chỉ đứng giám sát. Xô Gia không dám cãi, chỉ cúi đầu làm việc, rất nhanh đã nhào xong bột. Bà mẹ chồng lại sai cô đi rửa đồ khác, vì có gậy trong tay, Xô Gia chỉ biết nghe theo. Cô rửa xong dụng cụ rồi cất vào kho, nhìn quanh một vòng, thấy bà mẹ chồng không có đó. Cô định vào nhà nghỉ ngơi, vừa ra tới sân, đã thấy bà mẹ chồng đi tới. Bà hỏi, có phải cô định lười biếng không? Xô Gia nói muốn vào xem song sinh. Bà mẹ chồng không cho. Bà nói, song sinh đã có con trai lớn trông, còn cô chỉ cần làm bánh mì. Xô Gia lại bị đuổi vào kho. Bà mẹ chồng cầm gậy đứng ngoài cảnh cáo, nếu còn giở trò sẽ đánh. Bà cầm gậy, thúc giục Xô Gia làm nhanh. Bà và ông bố chồng đều đã đói. Xô Gia nói, nếu bà chịu giúp, rất nhanh sẽ có bánh ăn. Bà mẹ chồng nói, mình sức khỏe không tốt, lại còn phải trông song sinh, hoàn toàn không có thời gian. Xô Gia nói, nếu bà không giúp, thì vào nhà trông song sinh. Làm xong, cô sẽ mang bánh vào. Bà mẹ chồng không đồng ý. Bà nói, nếu mình rời đi, Xô Gia chắc chắn sẽ lười. Bà đứng đây giám sát, cho tới khi bánh xong. Xô Gia phải làm thật nhanh, mồ hôi đổ như tắm. Cô chỉ biết lau mồ hôi vào áo. Hành động đó bị bà mẹ chồng thấy. Bà dùng gậy chỉ vào cô, cảnh cáo, nếu để mồ hôi rơi vào bột, bà sẽ đánh bằng gậy. Xô Gia nói thời tiết quá nóng, để tránh mồ hôi rơi vào bột, cô bảo bà mẹ chồng lấy cho mình một chiếc khăn. Bà mẹ chồng nói, Xô Gia nghĩ hay thật, bà không đời nào lấy khăn cho cô. Có mồ hôi thì lau vào áo, nếu dám rơi vào bột, bà sẽ cho cô biết tay. Nói xong bà lại tiến sát Xô Gia, sẵn sàng dùng gậy đánh cô. Xô Gia chỉ dám lau mồ hôi vào áo. Sau khi nhào xong bột, cô bật bếp ga, bắt đầu làm bánh mì. Trong kho vốn đã rất nóng, lại còn bật bếp ga, khiến trong kho càng nóng hơn. Xô Gia cũng không còn lựa chọn, cô quyết làm xong bánh trước. Xô Gia cầm cán lăn bột. Đúng lúc đang làm bánh, bà mẹ chồng rời khỏi kho, đi vào nhà trông song sinh. Ông bố chồng hỏi bà, sao không đứng trông Xô Gia làm bánh, mà lại quay vào đây? Bà mẹ chồng nói, trong kho quá nóng, bà chịu không nổi, nên đành quay về trước. Ông bố chồng nói, Xô Gia rất hay lười, nếu không trông chừng, đến tối cũng không có bánh ăn. Bà mẹ chồng nói, kho thật sự quá nóng, bà vẫn không muốn quay lại. Đúng lúc đó, song sinh bắt đầu quấy khóc, có vẻ đã đói. Bà mẹ chồng đặt song sinh xuống đất, rồi nói sẽ đi gọi Xô Gia, bảo cô sang cho con bú. Bà mẹ chồng quay lại kho, thúc giục Xô Gia đi cho con bú. Xô Gia nói, vẫn còn phải làm bánh, cô không có thời gian cho con bú. Bà mẹ chồng lại cầm gậy đuổi cô đi, nói không cho làm bánh nữa, bắt cô đi cho con bú. Bà mẹ chồng cầm gậy đuổi Xô Gia đi, bắt cô đi chăm song sinh. Vì song sinh đã đói, bà mẹ chồng lười cho ăn, nên ép Xô Gia làm. Bà mẹ chồng còn dặn Xô Gia, cho con bú xong phải quay lại làm bánh. Mặt mũi bà mẹ chồng ngày càng giống mụ phù thủy. Bà còn học theo ông bố chồng, lúc nào cũng cầm gậy trong tay, vừa chống gậy vừa đánh người, thật sự đáng sợ. Bà mẹ chồng đuổi Xô Gia đi, rồi tự tay nhào bột làm bánh. Xô Gia rửa sạch bột trên tay, rồi vào phòng chăm song sinh. Ông bố chồng còn định lấy gậy đánh cô. Ông than mình đói đến kiệt sức, cứ chở bánh do Xô Gia làm, mà tới giờ vẫn chưa có, còn mắng Xô Gia vô dụng. Xô Gia nói, bà mẹ chồng không chịu giúp, nên làm bánh chậm là phải. Ông bố chồng bảo cô mau pha sữa, cho song sinh ăn xong, rồi quay lại làm bánh.
Soja bế Song Sinh vào phòng ngủ, rồi pha sữa cho con uống. Trong lúc cô cho con bú, ông bố chồng đứng ngoài giục liên tục, bắt cô nhanh lên, cho Song Sinh ăn xong. Soja đặt con xuống giường, rồi quay lại làm bánh. Khi vào kho, cô thấy bà mẹ chồng đã làm xong rất nhiều bánh. Soja khen bà làm nhanh. Bà mẹ chồng nói không phải mình nhanh, mà là Soja lười, rồi thúc Soja tiếp tục làm. Bà còn dọa sẽ giám sát. Nói xong đi lấy gậy lớn hơn để tiếp tục canh chừng. Bà mẹ chồng rời đi. Một lúc sau, con trai lớn vào, thấy bánh đã làm xong. Anh khen Soja khéo tay. Anh nói không ngờ Soja làm bánh giỏi như vậy, không thua gì vợ cả. Soja nói mình biết làm từ nhỏ, vợ cả còn kém hơn cô. Cô nói mà không hề đỏ mặt. Thật ra tay nghề này là bị ba mẹ chồng cầm gậy ép ra. Trước kia cô còn không biết nhào bột, chứ đừng nói làm bánh. Đúng lúc họ đang nói chuyện, ba mẹ chồng cầm gậy to quay lại. Con trai lớn thấy vậy, liền khen Soja làm bánh ngon, nói bánh vừa to vừa đẹp. Bà mẹ chồng nghe vậy thì khó chịu. Bà nói, mấy cái bánh này là do bà làm, Soja chỉ làm vài cái. Con trai lớn nói, Soja bảo đó là bánh cô làm, sao lại thành của bà? Bà mẹ chồng và con trai lớn vì chuyện bánh mà cãi nhau. Lúc này, con trai lớn đã thay đổi, bắt đầu banh Soja. Bà mẹ chồng ép Soja nói sự thật, xem bánh là của ai. Soja không chịu nói. Bà mẹ chồng định đánh cô. Con trai lớn mắng bà vô lý, rồi đuổi bà ra ngoài. Bà mẹ chồng tức tối bỏ đi. Soja hoàn toàn mê hoặc con trai lớn. Anh ngồi nhìn cô làm việc, còn bảo cô ngồi nghỉ một lát. Anh nói, việc làm mãi cũng không hết, nên nghỉ ngơi chút cho khỏe, rồi trò chuyện với anh. Soja nói, chỉ cần ngừng tay là sẽ bị ba mẹ chồng đánh. Cô không muốn ở nhà nữa, muốn ra ngoài một chút. Con trai lớn hỏi, cô muốn đi đâu? Soja nói, muốn thăm anh trai và chị dâu. Lần trước gặp họ là lúc Song Sinh mới sinh. Con trai lớn nói, cứ đi đi, nhân tiện thư giãn đầu óc. Soja lo lắng, ông bố chồng và bà mẹ chồng sẽ không cho đi. Con trai lớn bảo, cô yên tâm, chuyện này để anh lo, anh sẽ đi thuyết phục họ. Nói xong, anh vào nhà tìm ông bố chồng. Soja tiếp tục dọn dẹp sân bên ngoài. Con trai lớn nói với ông bố chồng và bà mẹ chồng, Song Sinh cũng đã lớn như vậy rồi, vậy mà vẫn chưa gặp cậu và mợ. Soja muốn đưa các con đi thăm, tiện thể gắn kết tình cảm. Cô ấy sợ hai người không đồng ý, nên nhờ con trai lớn sang nói giúp. Ông bố chồng nói, không thể để Soja đưa Song Sinh đi, ông sợ cô đi rồi sẽ không quay về. Con trai lớn nói, chuyện đó là không thể. Soja không phải người như vậy, cô không thể mang Song Sinh bỏ đi. Ông bố chồng nói, không phải mình đang nghi, mà là Soja không đáng tin. Nếu Soja nhớ anh trai chị dâu, thì cứ để cô đi một mình. Ông tuyệt đối không cản, nhưng phải cho Song Sinh ăn xong rồi mới đi. Không thì bà mẹ chồng không trông nổi hai đứa trẻ. Con trai lớn nói, để Soja đưa Song Sinh đi cùng, anh sẽ đi theo cùng, coi như giám sát. Để thuyết phục ông bố chồng, con trai lớn còn đi lấy thuốc mỡ, bắt đầu xoa bóp cho ông, xoa cái chân bị thương. Có con trai lớn bảo đảm, ông bố chồng đồng ý, nhưng bà mẹ chồng lại phản đối. Bà không cho Soja đi thăm anh chị. Bà nói, có thời gian đó, thà ở nhà làm việc còn hơn. Con trai lớn lại tiếp tục khuyên. Đúng lúc này Soja từ ngoài bước vào. Cô báo với ông bố chồng và bà mẹ chồng rằng sân đã được dọn sạch. Cô muốn đưa Song Sinh đi thăm người thân. Bà mẹ chồng nói mình chưa đồng ý, bắt Soja ở nhà tiếp tục làm việc, không được đi đâu cả. Soja tức giận quay vào phòng. Con trai lớn đứng dậy nói bà mẹ chồng, nói bà làm vậy là không đúng. Soja chỉ đi thăm người thân, chứ không phải đi chơi, bà quản quá chặt rồi. Lời này bị Soja nghe thấy. Cô quay lại xin bà mẹ chồng cho đi. Bà nói nhất định không đồng ý. Nói xong liền bỏ đi. Soja lại hỏi ông bố chồng, xem ông có đồng ý không. Ông bố chồng nói cô có thể đi, nhưng phải để con trai lớn đi cùng. Ông đã đồng ý. Bà mẹ chồng lại quay lại, bắt đầu cãi nhau với ông bố chồng. Bà nói, ông không có lập trường, dù sao bà cũng không đồng ý. Nói xong lại đuổi Soja đi, bảo cô đừng mơ chuyện đi thăm.